Vào những năm 4000 trước công nguyên, tại khu vực châu thổ sông Trường Giang, Trung Quốc, có một vương quốc cổ cuối thời kỳ đồ đá mới tên là Xích Quỷ. Đây là một vương quốc thần thoại, xuất phát từ vua Kinh Dương Vương. Vương quốc này là một liên minh phức tạp giữa các tộc người Bách Việt trong các truyền thuyết cổ xưa và được nhiều chuyên gia xem là quốc hiệu đầu tiên của người Việt vào đầu thời đại Hồng Bàng. Trong vương quốc Xích Quỷ, có sự xuất hiện nền văn hóa của người Lương Chử thuộc cuối thời đại đồ đá mới trong những năm 3300 tới 2200 trước công nguyên, cùng tồn tại song song với vương quốc. Sở hữu những hệ thống thủy lợi thông minh, người Lương Chử đã kiểm soát được lượng nước đến từ sông Chiết Giang, di chuyển đến các hồ chứa nước tự nhiên. Việc này đã tạo ra những hệ thống kênh rạch lớn giúp hình thành các nông trường canh tác lúa quy mô lớn và có nguồn cung cấp nước cho các hoạt động dệt vải vóc và tạo tác các loại đồ ngọc tinh xảo và gốm sứ. Những hệ thống kênh rạch này cũng giúp cho hoạt động thương mại và vận chuyển hàng hóa bằng đường thủy phát triển, hình thành nên những thành phố lớn và các bến tàu đỗ các con thuyền lớn nhỏ sầm uất. Với sự phát triển mạnh mẽ như vậy, người Lương Chử đã phân hóa từ văn hóa xã hội công xã sang xã hội phân tầng giai cấp phức tạp. Đầu tiên là tầng lớp cao nhất, pháp sư và linh mục quản lý việc tế lễ, ma chay, bói toán. Tiếp theo là vua chúa và chiến binh quản lý đất nước và tham gia chiến tranh. Sau cùng là những tầng lớp lao động tự do như nông dân, thợ nghề và các thương nhân giàu có. Họ chấp nhận sự cai trị của hai tầng lớp trên và đóng thuế. Còn lại là những người nô lệ, phục tùng các giai cấp trên. Qua đó, có thể thấy những người tham gia chiến tranh thuộc tầng lớp tinh anh trong xã hội và có tài chính tốt nhờ tiền thuế dồi dào. Vì vậy, họ sẽ có kinh phí tự trang bị những áo hộ thân làm bằng da động vật như tê rác, TT để bảo vệ cơ thể họ và các loại trang sức bằng ngọc thạch có sự ban phép từ các tầng lớp pháp sư và linh mục để khi đeo lên người sẽ giúp họ cảm thấy bình an khi ra trận. Đồng thời, qua những di vật được khai quật tại các vùng lăng mộ ở Lương Chử, các nhà khảo cổ còn tìm được rất nhiều các loại vũ khí khác nhau được đẽo khắc rất sắc bén và thực sự có tính sát thương cao. Nó cho thấy sự phong phú và sáng tạo trong trang bị vũ khí của người Lương Chử. Đây là một điều khá ngạc nhiên, vì ở giai đoạn đó, người Lương Chử vẫn còn sống trong thời kỳ đồ đá. Các di vật được khai quật nhiều nhất là rìu. Nó cho thấy vũ khí được người Lương Chử rất yêu thích là rìu, và có khả năng nó được trang bị rất đại trà và thông dụng trong nước Xích Quỷ. Điều đặc biệt, người Lương Chử còn đẽo khúc mọi kích cỡ và các độ dài được tính toán để phù hợp cho các nhiệm vụ tác chiến riêng biệt. Ngoài ra, họ còn khắc lên cạnh ngoài cùng của lưỡi rìu hình một người đàn ông đội nón lông chim, tay cầm hai đĩa đá hoặc có thể là khiên gỗ đối xứng nhau. Có thể đây là quốc hiệu của nước Xích Quỷ trong truyền thuyết, hay chỉ là biểu tượng riêng của người Lương Chử. Nhưng ta có thể thấy việc khắc hình đại diện lên các chiến cụ như vậy cho chúng ta hình dung được những chiến binh người Lương Chử đã tự khẳng định vị thế dân tộc của riêng mình. Và các di vật được tìm thêm cho thấy là các kết cấu của những thanh đại đao, lưỡi giáo và những đầu mũi tên bằng đá. Những di vật này được tạo tác với nhiều hình dạng khác nhau, có dấu hiệu được tạo tác để dành riêng cho một cá nhân sử dụng. Ngoài ra, còn có những đầu vũ khí được làm bằng ngọc thạch và tạo tác rất tinh xảo và phức tạp. Các chuyên gia cho rằng đây là những binh khí phục vụ cho các buổi lễ tế hay ăn mừng. Qua những tìm hiểu của nền văn hóa Lương Chử, ta có thể thấy những tổ tiên của người Việt đã đạt tới một trình độ cao trong tạo tác binh khí và tư duy chiến tranh tiến bộ, và chứng minh được phần nào sự tồn tại của vương quốc Xích Quỷ. Nhưng ngay tại lúc đỉnh cao nhất, vào giai đoạn thiên niên kỷ thứ 2 trước công nguyên, nước Xích Quỷ bỗng nhiên bị chia tách ra nhiều nền văn hóa khác nhau chứ không còn tập trung riêng ở khu vực văn hóa Lương Chử nữa. Nhiều người Việt cổ đại đã ghi chép cẩn thận giai đoạn này qua nhiều thần thoại, đôi phần khó tin. Họ gọi đây là thời đại Hồng Bàng, một giai đoạn vàng của người Bách Việt. Qua sự gián đoạn tuổi thọ các di vật thuộc khu vực sông Trường Giang và những phát hiện mới những di vật của các nền văn hóa khác nhau ở khu vực Hồ Động Đình nay thuộc tỉnh Hồ Bắc và Hồ Nam, Trung Quốc, nó đã hé lộ cho ta thấy đã có một sự di cư lớn dân cư từ khu vực sông Trường Giang đến khu vực Hồ Động Đình. Nếu chiếu theo các sử liệu cổ được ghi chép thời Đại Việt, sự di cư còn tiếp tục mở rộng về phía núi Ngũ Lĩnh nay thuộc tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc, chứ không chỉ dừng lại khu vực Hồ Động Đình. Như trong Đại Việt Sử Ký cũng đã có sự giải thích cho sự kiện trên. Đế Minh là cháu ba đời của vua Thần Nông, đi tuần thú phương Nam, đến núi Ngũ Lĩnh gặp một nàng tiên,
lấy nhau đẻ ra người con tên là Lộc Tục. Đế Minh thấy Lộc Tục thông minh, lanh lợi, toan muốn nhường ngôi vua phương Bắc, nhưng Lộc Tục bản tính khiêm nhường bèn từ chối. Đế Minh nghe vậy mà truyền, lấy núi Ngũ Lĩnh làm ranh giới, cho con trưởng là Đế Nghi làm vua phương Bắc, phong cho Lộc Tục làm vua phương Nam, xưng là Kinh Dương Vương, đặt tên nước là Xích Quỷ. Đồng thời, những nhà chép sử của các triều đại phong kiến của Đại Việt còn tin đây là giai đoạn hình thành nhà nước đầu tiên của người Việt, Văn Lang. Đại Việt Sử Ký cũng có chép tiếp, Kinh Dương Vương làm vua Xích Quỷ vào năm Nhâm Tuất, tức khoảng 2879 trước công nguyên theo tính toán hiện nay. Ngài lấy con gái Động Đình Hổ Quân là Long Nữ sinh ra Sùng Lãm, nối ngôi làm vua, xưng là Lạc Long Quân. Lạc Long Quân lấy Âu Cơ, con của Đế Lai, sinh một lần 100 người con. Một hôm, Lạc Long Quân bảo Âu Cơ rằng, ta là giống rồng, nàng là giống tiên, thủy hỏa khác nhau, trung hợp thật khó. Bèn từ biệt nhau, chia 50 con theo mẹ về núi, 50 con theo cha về ở Nam Hải tức Biển Đông ngày nay, phong cho con trưởng làm Hùng Vương, nối ngôi vua, lập nước Văn Lang. Truyền thuyết này được nhà chép sử nổi tiếng thời Hậu Lê là ngài Ngô Sĩ Liên gọi đây là thời kỳ con rồng cháu tiên. Từ lúc này đây, giai thoại về nước Xích Quỷ đã kết thúc. Một quốc gia mới mang tên Văn Lang đã được hình thành, khởi thủy cho chương đầu của lịch sử Việt Nam. Tại vùng Trung Nguyên Hoa Hạ lúc này, xuất hiện những chiến binh du mục phía Tây Trung Á hung hãn. Họ tràn vào khu vực Đông Á và tiêu diệt mọi thứ xuất hiện trước mặt họ. Lực lượng này đem tới những vũ khí bằng đồng cứng cáp và đầy uy lực, cùng những đoàn kỵ binh và các chiến xa mà chưa từng một ai ở khu vực này chứng kiến. Kèm theo đó là sự áp đảo quân số đến chóng mặt. Họ lập ra nhà Thương và không ngừng tiến quân chinh phạt. Chỉ đến đất Ân Khư tỉnh Hà Nam, Trung Quốc ngày nay cho là đất tốt, thì họ mới tạm dừng cuộc chinh phạt, đặt kinh đô ở đây và đặt tên nước là Ân. Sử gọi họ là nhà Ân Thương. Chúng ta không có thông tin nào đầy đủ để chứng minh người Ân Thương đã giao chiến với người Văn Lang hay chưa, nhưng khả năng là đã chạm trán những di dân Hoa Hạ bản địa đã vượt qua dãy Ngũ Lĩnh để tránh né sự truy sát của quân đội Ân Thương là chắc chắn. Sự chạm trán này vốn cũng không phải thân thiện. Theo ghi chép thần thoại Hồng Bàng, hầu hết những cuộc xung đột này đều chiến thắng thuộc người Văn Lang. Lý do dẫn tới sự chiến thắng này, một phần do nước Văn Lang nhờ có địa thế nằm ẩn sau dãy núi Ngũ Lĩnh, được dãy núi này bao bọc, bảo vệ. Bản thân, Văn Lang rất rộng lớn. Sách Đại Việt Sử Ký toàn thư có chép, đông giáp biển Nam Hải, tây đến Ba Thục, bắc đến hồ Động Đình, nam giáp nước Hồ Tôn, tức nước Chiêm Thành, nay là Quảng Nam ngày nay. Kinh đô thì lại nằm ngay cực nam, khiến kẻ địch khó bắt được vua. Nước Văn Lang thì chiến thuật ưa thích của họ là tiêu thổ kháng chiến. Nếu cảm thấy chiến tranh tổng lực thua cuộc, họ sẽ ngay lập tức đốt hết nhà cửa, ruộng vườn rồi kéo nhau lên núi chiến đấu. Để chiến thuật này hiệu quả, họ không xây thành trì. Thay vào đó họ xây các làng xã tự trị với kiến trúc nhà sàn để bảo vệ khỏi thú dữ, hoặc dễ dàng tiêu hủy nếu cần di tản. Bản thân các binh sĩ của nước Văn Lang chiến đấu dũng cảm, lại còn trang bị tốt. Người Hoa Hạ trong giai đoạn nhà Ân Thương này đều nhiều lần cố tiếp cận vùng phía nam núi Ngũ Lĩnh nhưng đều thất bại. Mãi đến thời Chu, họ gần như không mặn mà các chiến dịch mở rộng phương Nam nữa và chấm dứt nó. Nhà Chu ban đầu vốn là chư hầu của nhà Thương. Nhân nhà Thương sắp sụp đổ dưới thời Trụ Vương, Vũ hầu Cơ Xương thống nhất chư hầu đem quân thảo phạt Trụ Vương, lập nên nhà Chu. Cơ Xương lên ngôi thiên tử, tự gọi là Chu Văn Vương. Vốn để thiên hạ không coi mình tàn bạo như Trụ Vương, Chu Văn Vương tiến hành các chính sách thiên hướng chăm lo xã hội, thay chiến tranh bằng ngoại giao. Rất nhiều đoàn thám hiểm của nhà Chu được cử tới nước Văn Lang để tiến hành bang giao hai nước. Trong thời gian ở lại Văn Lang, những nhà thám hiểm người Chu đã gọi nhóm dân cư phía nam dãy Ngũ Lĩnh là người Việt, gọi Văn Lang là Lạc Việt. Ban đầu chữ Việt của nhà Chu được viết lại theo chữ Giáp Cốt Văn thời nhà Thương với hình tượng là cái diều.
nhưng được thêm hình tượng một người đàn ông cầm cây rìu để ám chỉ loại binh khí phổ biến được ưa thích của người Việt là rìu. Sau, nhà Chu viết chữ Việt với hình tượng là một tiên nhân cầm rìu đội lông chim và một con rồng kế bên đang hướng lên mặt trời. Cách viết này cho thấy nhà Chu rất coi trọng nguồn gốc con rồng cháu tiên của người Bách Việt. Lúc này nước Lạc Việt vẫn duy trì chế độ làng xã tự trị. Những người quản lý các làng xã này được chỉ định bởi vị lãnh đạo cao nhất của nước Lạc Việt là vua Hùng. Họ được gọi là các lạc hầu và lạc tướng. Ngoài việc quản lý các khu vực do vua Hùng chỉ định, họ còn phải tham gia cố vấn và tham mưu cho đức vua, nên họ có thể xem là những tầng lớp tinh anh và được trọng vọng trong nước, và rất có tiếng nói và quyền lực nơi làng xã họ cai trị. Nên dần dà làng xã tại Lạc Việt dần mang ý thức phân quyền. Các làng xã nước Lạc Việt, đặc biệt là vùng phương Bắc, cũng đã tự phân hóa thành các thị tộc và bộ lạc riêng lẻ, có nền kinh tế, chính trị, văn hóa, thậm chí tiếng nói khác biệt và dần tách khỏi sự kiểm soát của Lạc Việt. Do kinh đô nằm tại đất Phong Châu nay thuộc huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ, Việt Nam ngày nay, một vùng cực nam của đất nước, nên khó lòng kiểm soát những nơi xa xôi phương Bắc. Qua thời gian, nước Lạc Việt chỉ còn có thể kiểm soát được vùng châu thổ sông Hồng, Việt Nam. Lạc Việt tuy chỉ còn vùng châu thổ sông Hồng, nhưng họ không hề suy yếu, thậm chí cực kỳ hùng cường và rất có ảnh hưởng tới các khu vực xung quanh. Phải tới tận cuối thời Chiến Quốc, họ mới thực sự bị thôn tính bởi nước Âu Việt. Trong sách Cựu Đường Thư của Lưu Hú được viết vào năm 945 sau công nguyên, ghi chép: đất Giao Chỉ rất màu mỡ, ngày xưa có quân trưởng gọi là Hùng Vương, phụ tá là Hùng Hầu. Sau có vua Thục đem 3 vạn lính đánh diệt Hùng Vương đi. Vua Thục nhân đó cho con mình làm An Dương Vương, trị đất Giao Chỉ. Đất nước ấy ở phía đông huyện Bình Đạo ngày nay. Thành nước ấy có 9 vòng, chu vi 9 dặm, dân chúng đông đúc. Ngay cả lý do họ thua Âu Việt cũng không phải do tổ chức nhà nước hay nội tại suy yếu như trong Đại Việt Sử Lược có ghi. Do nhiều lần bị vua Thục sang đánh nhưng nhờ binh cường tướng giỏi nên đều thắng, nên vua Hùng sinh ra kiêu ngạo, chểnh mảng võ bị, ngày chỉ uống rượu ăn tiệc làm vui. Nên về sau, cháu vua Thục là Thục Phán sang đánh, vua còn mải mê uống rượu. Khi quân Thục đến gần, vua nhảy xuống giếng chết, quân lính đầu hàng. Thục Vương chiếm lấy nước, sáp nhập và thành lập ra nước Âu Lạc. Lạc Việt không có chức vụ quân sự cụ thể. Lãnh đạo cao nhất chỉ huy quân sự là các lạc tướng. Những vị này quản lý quân sự ở các khu vực làng xã đã được chỉ định. Bản thân họ cũng rất thú vị. Nếu như ở các nước xung quanh thời kỳ này, những chức vụ quan trọng như vậy thường giao cho con cháu các gia tộc lớn hoặc con em của vua. Các vị lạc tướng chỉ có một nửa là như vậy, còn lại đều những người tài trong dân gian, hoặc có uy tín sẵn ngay tại địa phương và được đề cử lên vua Hùng để nhậm chức, dù họ là ở giai cấp nào đi nữa. Vì mối quan hệ cộng sinh, nên dù vua Hùng cho họ có quyền lực tự quyết định mọi thứ ngay tại địa phương không khác gì như một vị vương hầu, họ vẫn trung thành, tiến cống và nghe theo lệnh của vua Hùng. Ngay cả khi phân tách khỏi Lạc Việt, họ luôn lựa chọn là dựa theo Lạc Việt mà sinh tồn, dù những nước giáp họ là nước Sở, Ngô, Việt, Tề là những quốc gia rất bá đạo thời Chiến Quốc. Vua Hùng là lãnh đạo cao nhất của Văn Lang. Các chính sách của đất nước đều do họ chủ trì và ra lệnh. Dù là thế, các vị vua Hùng cũng không phải là những hôn quân bạo ngược và thích làm bề trên lên các vị tướng của mình. Họ có lối sống giản dị, gần gũi với quần chúng. Trong công việc, họ luôn lắng nghe và thảo luận các ý kiến của những lạc tướng về các vấn đề quân sự và lạc hầu về các vấn đề đối nội và đối ngoại. Trong lịch triều hiến chương loại trí có ghi: lúc bấy giờ, vua tôi cùng đi cày, cha con tắm chung sông không chia giới hạn, không phân biệt uy quyền, thứ bậc. Điều này làm các nhà nghiên cứu cùng chung nhận định là nhà nước Lạc Việt rất đơn sơ, gần như không có khái niệm giai cấp. Người xưa cũng có nhận định như vậy, nhưng họ cho rằng nhà nước Lạc Việt tuy thế cũng có sự phân tầng rõ ràng. Trong Lĩnh Nam Trích Quái có đoạn: Hùng Vương sai các em phân trị, đặt em thứ làm tướng võ, tướng văn gọi là lạc hầu, tướng võ gọi là lạc tướng, con trai vua gọi là quan lang, con gái gọi là mị nương, quan hiếu ti gọi là bố chính, thần bộc nô lệ gọi là nô tỳ, xưng thần là khôi. Đời đời cha truyền con nối gọi là phụ đạo, thay đời truyền cho nhau đều hiệu là Hùng Vương không đổi. Tuy nói là cha truyền con nối, nhưng cách truyền ngôi của vua Hùng
được xem gần như là một chức vụ được bầu cử do nội bộ gia đình nhà vua hoặc từ một hội đồng làng xã biểu quyết hơn là cơ chế cha truyền con nối. Ví dụ qua điển tích trong lĩnh Nam Trích Quái viết về sự tích bánh chưng bánh dày có đoạn: vua Hùng sau khi phá xong giặc Ân rồi, trong nước thái bình, nên lo việc truyền ngôi cho con. Mới hội họp 22 vị quan lang công tử lại mà bảo rằng ai đem lễ vật hợp với ý của ta đến dâng cúng tiên vương cho tròn đạo hiếu thì ta sẽ truyền ngôi cho. Duy có lang thứ 18 tên là Lang Liêu, mẹ Hàn Vi, đã bị bệnh qua đời rồi, trong nhà lại ít người. Chàng lựa những hạt nếp trắng tinh, không sứt mẻ, đem vo cho sạch, rồi lấy lá xanh gói thành hình vuông, bỏ nhân ngon vào giữa, đem luộc chín tượng trưng cho đất, gọi là bánh chưng. Lại lấy nếp nấu sôi đem quét cho nhuyễn, nhào thành hình tròn để tượng trưng cho trời, gọi là bánh dày. Vua khen ngợi hồi lâu, rồi lấy lễ vật của Lang Liêu đem cúng tổ tiên. Vua dùng thứ bánh ấy để cung phụng cha mẹ trong các dịp lễ Tết cuối năm. Thiên hạ mọi người đều bắt chước theo. Tục này còn truyền cho đến bây giờ. Lấy tên của Lang Liêu, gọi là Tết Liệu. Vua Hùng cũng truyền ngôi cho Lang Liêu. Cũng như theo Nguyễn Khắc Thuần trong Thế Thứ Các Triều Vua Việt Nam thì giải thích vấn đề này như sau. 18 vị vua Hùng không phải là 18 cá nhân cụ thể, mà là 18 chi. Mỗi chi này lại gồm có nhiều vị vua thay phiên nhau trị vì và dùng chung vương hiệu. Thậm chí con số 18 có thể chỉ nên hiểu là con số tượng trưng ước lệ, vì 18 là bội số của 9, vốn là một số thiêng đối với người Việt. Việc lên ngôi vậy giúp hình thành tính cách người lãnh đạo sẽ có hướng xã hội hóa hơn, chứ không phải đến từ sự thần thoại của dân gian. Suy ra có thể hiểu tại sao thông qua các truyền thuyết hồng bàng, ta có thể thấy các chính sách của vua Hùng từ lễ lạc, ăn uống, cưới xin đến cả kế hoạch chinh chiến luôn phải được thảo luận từ các vị lạc hầu và lạc tướng, vì nó cần phải điều hòa tốt các quyền lợi của người dân lẫn các giai cấp quý tộc thống trị nhằm lấy được lòng tin của họ. Đây cũng là giai đoạn hưng thịnh của nền văn hóa Đông Sơn. Nền văn hóa này nổi tiếng nhất là những vật dụng lẫn binh khí được đúc bằng chất liệu đồng. Kỹ thuật đúc của Đông Sơn vốn không tầm thường và có kỹ thuật rất cao vì đã biết pha chỉ khiến hợp kim có độ bền dai đặc biệt, có thể uốn cong, nhẹ và dễ dàng tán mỏng, giúp cho việc đúc những tấm kim loại có tạo hình phức tạp hoặc có thể khắc hoặc dựng hình lên trên các bề mặt. Với sự phát triển của luyện kim như vậy, giai đoạn Đông Sơn đã cung cấp cho quân sự Lạc Việt trang bị những vũ khí bằng đồng có chất lượng tốt. Binh khí phổ biến mà được người Lạc Việt ưa thích nhất là rìu. Cũng giống bao tộc người Bách Việt sinh sống vùng phía nam dãy núi Ngũ Lĩnh, người Lạc Việt cũng sử dụng rìu cho mọi công việc từ săn bắn, sản xuất nông nghiệp, làm tế lễ, hoặc thậm chí là biểu tượng cho chức vụ. Điểm đặc biệt phải nhắc tới, đó là bề mặt của rìu được khắc những hình ảnh mô tả chức năng của chiếc rìu đó. Việc khắc hình như vậy giúp đánh dấu chủ sở hữu vật liệu. Người khác cũng sẽ không nhầm lẫn các vật dụng và kiểm soát việc sử dụng sai mục đích của các loại rìu. Ngoài ra tiếp theo, đó là các loại rìu sẽ có các ống giống trụ hoặc vuông nhằm để tra cán. Giữa trụ sẽ còn có một cái lỗ ở giữa để giúp đóng chốt cố định rìu với cán. Cách gắn mũi rìu vào cán như vậy sẽ giúp mũi rìu khi hoạt động hoặc ném đi sẽ chắc chắn, bám theo được quỹ đạo của cán. Đây cũng là cách gắn khá phổ biến ở các nền văn minh phía Tây như Ba Tư, Hy Lạp. So với vùng Trung Nguyên Hoa Hạ, họ vẫn còn sử dụng cách gắn cán bằng buộc dây. Ngoài ra có sự xuất hiện của những loại rìu cân xòe khá độc đáo. Nó được đúc xòe cân đối hai bên hoặc như hình lưỡi hái bầu ở giữa giống như một chiếc lá bị gió thổi bay. Tiếp theo là dao găm Đông Sơn, là loại binh khí tiếp nữa được khai quật nhiều nhất trong các loại binh khí của người Lạc Việt. Điểm độc đáo của dao găm Đông Sơn là được đúc nguyên khối với cán dao được khắc hình thù người lên cán dao rất đẹp và chi tiết. Điểm bất ngờ nữa là kho binh khí của người Lạc Việt không phải chỉ có vậy. Nó rất phong phú với những cây kiếm, mũi kích, lao hay tên bằng đồng, với số hiện vật lên tới những 206 loại, cực kỳ đa dạng với đủ kích cỡ và hình thù phục vụ cho mỗi nhiệm vụ tác chiến khác nhau như tế lễ, săn bắn, du kích, ám sát hay chiến tranh tổng lực. Về giáp, sự khai quật các mảnh giáp đồng đã cho ta thấy một nền công nghiệp sản xuất phát triển và có sự phổ biến giáp trụ trong nhân gian. Những bằng chứng đã phá vỡ những định kiến mô tả trước nay của các nhà sử liệu Việt Nam về một chiến binh Lạc Việt chỉ đội mũ lông chim, cầm rìu và cởi trần đóng khố. Đến thời Âu Lạc, lãnh thổ cương vực của Âu Lạc do sát nhập đất Âu Việt, lãnh thổ được mở rộng ra tới vùng Quảng Đông.
Quân đội Âu Lạc lúc này xuất hiện với hình ảnh là những người ít mặc quần áo. Họ cắt tóc ngắn, xăm mình và răng đen. Họ chiến đấu vô cùng đoàn kết, dũng mãnh và không biết sợ là gì. Họ còn coi thường địch thủ và chỉ xem chúng là những con mồi cho những đợt tổ chức đi săn đầu người khá rùng rợn. Họ coi những buổi đi săn này là để tôn vinh sự mạnh mẽ của riêng cá nhân họ. Âu Lạc lúc này còn xuất hiện một loại binh khí mới, nỏ. Sức mạnh của nỏ Âu Lạc đến mức còn được xem là binh khí riêng của thần linh ban xuống cho vua của họ. Đến giờ ta chưa biết hình dạng và uy lực của nỏ Âu Lạc như thế nào. Rất nhiều chuyên gia hiện đại đã cố gắng tái hiện lại nỏ Âu Lạc, nhưng vấp phải sự tranh cãi của dư luận. Âu Lạc là quốc gia thừa kế từ sự sát nhập của Lạc Việt và Âu Việt, nên họ cũng thừa hưởng một đội thủy binh mạnh mẽ vốn nổi tiếng từ hai quốc gia này. Chúng ta không rõ thủy binh Âu Lạc sở hữu những loại thuyền chiến gì. Có thể biết rằng Âu Việt vốn là vương quốc hậu duệ của nước Việt cổ, nên có khả năng họ có cho mình những thuyền tầng có lỗ châu mai để lính nỏ bắn phá bên ngoài nổi tiếng của người Việt. Còn về phía Lạc Việt, họ có cho mình những thuyền độc mộc dài, trong đó có lính gõ trống, lính ném lao, lính chiến đánh bộ. Đồng thời họ còn xây một đài cao, dưới đài cất trữ các thạp đựng thức ăn và vật dụng, có nô lệ ngồi cai quản, trên có lính bắn cung ngồi quan sát. Điều đặc biệt trong tổ chức chiến tranh của người Việt thời gian này, họ sẽ tổ chức rất nhiều nghi lễ trước khi ra trận. Ta không biết rõ tục lễ sẽ được tổ chức như thế nào, nhưng qua những tập tục của những dân tộc thiểu số Bách Việt còn tồn tại đến giờ, và dựa vào hình khắc trên trống đồng Đông Sơn, ta có thể thấy buổi lễ mọi người sẽ quay lại vòng tròn. Có các quân vương, tướng lãnh nhảy cùng binh sĩ và người dân. Song song sẽ có các pháp sư hoặc nhạc công dùng nhạc khí tạo âm nhạc cho buổi lễ. Trong điệu nhảy, họ sẽ ca những bài hát theo phong thái kể chuyện. Lời bài hát sẽ là những chiến công của họ trong chiến tranh, cách họ chiến đấu và sống sót như thế nào. Cuối buổi, đoàn pháp sư kéo một con trâu dẫn tới buổi lễ. Họ sẽ quan sát những hành động của nó để tiên đoán điểm lành hay giữ cho tương lai cuộc chiến. Sau khi đã quan sát xong, họ sẽ gieo hò với cảm xúc tùy vào sự tiên đoán. Và đoàn pháp sư sẽ tiếp tục dẫn nó tới một bãi đất trống gần bìa rừng. Nơi đó đã dựng một cây niêu và một bàn thờ. Họ sẽ cột con trâu vào cây niêu. Họ sẽ đọc phép với những linh hồn của các tiền nhân và dùng một đầu giáo để kết liễu con trâu. Họ trở về và thông báo đã hoàn thành việc thông báo với các vị tiền nhân và thánh thần. Con trâu cũng sẽ được mổ thịt và chia sẻ. Đến tận ngày nay, phong tục này vẫn còn được lưu giữ ở các tộc người Miêu, người Tày, dưới dạng trừ tà giải hạn cho gia chủ hoặc cầu may trong hôn lễ. Song song đó, người Âu Lạc còn có tín ngưỡng thờ phượng tổ tiên. Họ tin vào âm luật và linh hồn, nên họ xem việc biết ơn người xưa là một truyền thống tốt đẹp phải được gìn giữ. Vô ơn, quên nghĩa, nhất là những vị danh tướng có công với đất nước là một đức tính đê hèn, đáng căm phẫn mà không một người Âu Lạc nào được phép có. Đây cũng là một đức tính mà đến tại ngày nay, Việt Nam hay các nhóm dân cư người Bách Việt trên khắp thế giới vẫn còn duy trì. Lúc này tại vùng Trung Nguyên, Trung Quốc, nhà Tần diệt thành công 6 nước Sơn Đông, tiến quân tới phía Nam đánh bại nước Sở vào năm 223 trước công nguyên, trong đó có thu phục nhiều nước Bách Việt. Tần Thủy Hoàng vẫn tiếp tục cuộc chinh phạt về phía Nam, sai Đổ Thư mang 50 vạn binh, vượt dãy Ngũ Lĩnh tiếp tục tiến đánh những nước Bách Việt còn lại. Ban đầu, người Tần vượt dãy Ngũ Lĩnh và thành công chiếm được vùng đất tổ của người Bách Việt là khu vực Hồ Động Đình và vùng Quảng Đông của Âu Lạc. Người Bách Việt bèn liên minh lại và bầu vua xứ Âu Lạc là An Dương Vương làm thủ lĩnh. Ông tận dụng chiến thuật của tổ tiên ngày xưa, tiêu thổ kháng chiến, rút lui hết vào trong rừng rậm và tổ chức du kích. Bản thân người Âu Lạc lúc này sở hữu những chiếc nỏ đầy uy lực. Họ chia ra từng tốp nhỏ dụ lính Tần vào rừng, rồi dùng nỏ phục kích đánh úp. Tốp khác thì ban đêm quấy nhiễu, đốt phá căn cứ địch. Cứ như vậy nhiều năm liền, quân Tần kiệt sức, mệt mỏi, mất đi khả năng chống cự. Lúc này vua An Dương Vương mới đánh lớn, giết chết được Đổ Thư. Sau Tần Thủy Hoàng phải sai Nhâm Hiêu trả thù cho Đổ Thư. Hai bên bất phân thắng bại. Quân Âu Lạc không lấy lại được khu vực núi Ngũ Lĩnh và Quảng Đông và coi như mất trắng cho nhà Tần. Nhưng người Tần cũng không thể tiến vào được lãnh thổ Bắc Bộ của Việt Nam ngày nay.
Tần Thủy Hoàng cũng chỉ có thể uy hiếp vua An Dương Vương nộp cống phẩm hàng năm đổi lấy hòa bình. Vùng chiếm được thì Tần Thủy Hoàng chia làm 3 quận Nam Hải, Quế Lâm, Tượng Quận. Triệu Đà được vua Tần sai mang chục vạn người tới khai phá. Khi Triệu Đà tới nhậm chức thì đồng thời Tần Thủy Hoàng đột ngột bệnh mà chết. Ông ta theo kế của Nhâm Hiêu, nhân chính sự rối ren mà tách 3 quận này ra độc lập khỏi nước Tần, lập thành nước Nam Việt. Triệu Đà cũng nhăm nhe xâm lược Âu Lạc, nhưng ông ta biết rằng quân sự Âu Lạc rất mạnh, nhưng sức quân Nam Việt quá yếu, không thể đánh được. Triệu Đà bất lực dùng kế mua chuộc các lạc hầu và lạc tướng của Âu Lạc, cố gắng thuyết phục An Dương Vương cho con trai của ông ta là Trọng Thủy lấy con của An Dương Vương là Mị Châu. An Dương Vương vì quá mệt mỏi về nạn binh đao mà vội vàng đồng ý bất chấp sự phản đối của Cao Lỗ, một vị tướng tài của Âu Lạc. Nhờ có con đi ở rể, ông hiểu rõ sức mạnh của Âu Lạc nên cùng các chư tướng ngày đêm lên kế hoạch xâm lược kỹ càng. Quân Nam Việt quay lại đánh Âu Lạc và thành công đánh bại nước Âu Lạc, sát nhập vào Nam Việt. Trong truyền thuyết Hồng Bàng ghi chép lại, vua An Dương Vương cùng con gái ông Mị Châu tự vẫn ngay biển. Trọng Thủy thấy vợ mình chết, uất hận mà nhảy xuống giếng chầm mình tự vẫn. Triệu Đà đau khổ mà tang con. Triệu Đà xưng đế, hiệu là Nam Việt Vũ Vương. Trong thời gian đầu khi nhà Hán đánh Sở, nước Nam Việt theo đuổi chính sách chống Hán. Khi Hán đánh bại Sở, Triệu Đà vẫn quyết tâm chống Hán. Nhưng khi về cuối đời, với nỗ lực động viên của nhà Hán, Triệu Đà mất dần tinh thần chống Hán. Ông chấp nhận xưng thần và chịu thần phục nhà Hán. Rất nhiều người Việt khi sát nhập nhà Hán tỏ ra bất bình và tổ chức nhiều cuộc khởi nghĩa nổi dậy. Mạnh nhất trong các cuộc khởi nghĩa này là khởi nghĩa Hai Bà Trưng. Nhưng với sự cứng rắn của nhà Hán, họ đàn áp dã man những cuộc khởi nghĩa này. Kết thúc nước Nam Việt, nó cũng mở đầu cho nghìn năm Bắc thuộc đầy tủi nhục của người Việt. Cho đến nay thời đại Hồng Bàng vẫn bị xem là một huyền sử hư cấu và không có tính tham khảo lịch sử. Nguyên do vì thời đại Hồng Bàng chỉ được ghi chép rõ ràng vào giai đoạn trung đại khá muộn màng của Việt Nam. Những người ghi chép hầu như đều thuộc các gia tộc sử quan lớn. Họ có sự ảnh hưởng rất mạnh trong việc ghi chép sử liệu. Đó là vì sao thời đại Hồng Bàng đã hứng chịu không ít sự công kích, được cho là sản phẩm sáng tạo của các sử gia trung đại. Ví dụ như giáo sư Liam Kelly, giảng viên của Đại học Hawaii, Hoa Kỳ. Trong một bài báo vào năm 2006, ông đã chỉ trích các nhà sử gia trung đại Việt Nam đã kiến tạo truyền thống cho thời kỳ Hùng Vương và quốc gia Văn Lang. Thậm chí, ngay tại Việt Nam, nhiều người tin rằng Văn Lang chỉ là một siêu làng chứ không phải quốc gia. Đồng thời, rất nhiều người Việt Nam cũng dần dần mất đi sự tin tưởng thời đại Hồng Bàng, vì cho rằng thời đại Hồng Bàng hay truyền thuyết con rồng cháu tiên đang dần giáo dục dân Việt Nam rằng ta có nguồn gốc Trung Quốc bằng những câu chuyện hư cấu. Nhưng nguồn gốc thời đại Hồng Bàng lại bắt nguồn từ các thần thoại của các nhóm dân cư phía nam sông Trường Giang khi di cư tới miền Bắc Việt Nam mà truyền bá và phát triển. Họ không phải văn minh Trung Hoa. Xuất phát của họ vốn từ thị tộc Thần Nông, tổ tiên của Lạc Long Quân, người đã sinh ra vị vua Hùng thứ nhất, khai lập nước Văn Lang. Trong khi khởi thủy văn minh Trung Hoa lại trễ hơn họ, vì phải tới khi thị tộc Thần Nông suy tàn, mất dần chỗ đứng. Thị tộc Hiên Viên có vua là hoàng đế mới thay thế Thần Nông bá chủ thiên hạ, có cháu là Vũ lập nhà Hạ, mới có Trung Quốc ngày nay. Ngoài ra, hậu duệ sau của nhà Hạ là nhà Ân Thương và Chu. Họ cũng không phải là từ nhóm dân cư phía nam sông Trường Giang, mà là từ các du mục vùng Tây Á xâm lăng vào vùng Trung Nguyên Hoa Hạ. Người Việt Nam bản địa thì vốn không phải từ dòng di cư này. Họ thuộc một chi của nền văn hóa hòa bình, là những cư dân đầu tiên sống tại Việt Nam. Có giả thuyết, họ cũng là tổ tiên di cư lên vùng Trường Giang trước khi nhóm dân cư này di cư về lại Việt Nam. Bản thân hậu duệ của họ có sự xuất hiện của ba nền văn hóa rất mạnh mẽ là Phùng Nguyên, Đồng Dậu và Gò Mun, tiền thân của văn hóa Đông Sơn sau này. Tuy có nền văn hóa và cuộc sống mạnh mẽ là thế, chúng ta vốn không biết thần thoại của họ ra sao. Chỉ biết rằng, khi đã tiếp xúc với dòng người di cư ở phía nam sông Trường Giang, họ đã dần tiếp nhận thần thoại Hồng Bàng của cộng đồng này và được chính vua Hùng dẫn giải. Có khả năng, vua Hùng chấp nhận thần thoại Hồng Bàng vì mục tiêu chính trị là muốn thu hút nguồn nhân lực đến từ phía Bắc này. Hàng trăm năm sau,
có nước Việt bị nước Ngô và Tề tiêu diệt, những bộ lạc sống dưới sự cai trị của nước Việt trước đó đã tản đi khắp nơi, lập ra nhiều quốc gia khác nhau, được gọi là Bách Việt. Họ cũng lấy thần thoại Hồng Bàng là thần thoại lập quốc chính của họ. Khi Lạc Việt chính thức sát nhập vào Âu Việt, khai sinh ra nước Âu Lạc, thần thoại Hồng Bàng cũng vẫn được lưu giữ. Triệu Đà khi lập nước Nam Việt cũng dùng thần thoại Hồng Bàng là thần thoại chính cho quốc gia. Nên không làm lạ khi các nhà cầm quyền phong kiến Việt Nam cũng rất coi trọng thời đại Hồng Bàng và dùng những thần thoại của thời đại này làm nền móng lập quốc và phân định ranh giới rạch ròi với các triều đại phương Bắc. Thời đại này được đặt ngay đầu chương của các cuốn sử ký. Với họ, vua Hùng và nước Văn Lang trong thời đại Hồng Bàng là tổ tiên không thể thay đổi của người Việt. Việc thần thoại nguồn gốc vốn là phương pháp thu hút sự trung thành của công dân quốc gia mình cai trị và cho công chúng biết rõ các chính sách tương lai của mình trong các quan hệ ngoại giao. Là một quốc gia có tính pháp quyền cao, lại càng phải có thần thoại đủ mạnh tới mức phát triển cả dân tộc tính trong tâm trí mỗi công dân. Đó là vì sao, khi vua Lê Thánh Tông công bố Hồng Đức Hình Luật, ông cũng cho đẩy mạnh giáo dục về lịch sử của vua Hùng và nhà nước Văn Lang và chăm chỉ hương khói, tu bổ đền Hồng. Tới thời vua Khải Định của nhà Nguyễn vào năm 1917, ngày 10 tháng 3 âm lịch hàng năm là ngày Giỗ Tổ Hùng Vương được ghi thành văn bản pháp luật. Việc Giỗ Tổ Hùng Vương cũng được duy trì cho đến tận ngày nay, góp phần phong phú tới cuộc sống tâm linh của người Việt. Có một sự thật, việc ra đời đồ đồng chính là hệ quả hình thành quốc gia. Vì để chế tạo đồ đồng, cần phải có đủ quy trình là xây lò, tuyển người làm và quản lý đầu ra. Vậy phải có người lãnh đạo khởi xướng việc đúc đồ đồng, vô tình hình thành ra chính phủ. Người lãnh đạo này sẽ trực tiếp quản lý việc thu tiền thuế của người dân để đầu tư vào xây lò. Có lò, sẽ tuyển nhân công và cử người quản lý họ. Vô tình tạo ra sự phân hóa giai cấp. Họ cũng phải tạo ra quân đội để bảo vệ các lò đúc đồng này. Từ hệ sinh thái này tựu chung đã là một quốc gia rồi. Vì thế, với các hiện vật được tìm thấy từ nền văn hóa đồ đồng Đông Sơn, sự tồn tại của nhà nước Văn Lang và các vị vua Hùng đã rất rõ ràng và lu mờ đi những hoài nghi hiện nay. Thời kỳ Hồng Bàng vẫn là cột mốc chói lọi về một giai đoạn dựng nước của con cháu Bách Việt.